Đoạn phim kỳ dị này được một camera an ninh gia đình ghi lại và nó được chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là Dina. Cô ấy cho biết cảnh quay quái dị này được quay lại bên trong ngôi nhà của anh trai cô. Và có lẽ sự kiện đáng sợ đó đã khiến cho cả gia đình cô cảm thấy lo lắng hơn, bởi nó đã xảy ra với cháu gái của cô. Khi đó cả nhà đang xây chắc thì đột ngột chân của Kiana, cháu gái của Dina, đã bị kéo bởi một thứ vô hình nào đó. Gia đình Dina thật sự lo lắng cho Kiana, bởi họ không thể giải thích hay biết được rốt cuộc Kiana đã trải qua điều gì. Đoạn phim ma quái này đã thật sự thuyết phục được phần lớn người xem. Họ tin bên trong ngôi nhà của anh trai của Dina đang có một thế lực đen tối nào đó. Bằng chứng là cảnh quay được ghi lại một cách vô tình này. Đoạn phim ma quái sau đây được quay lại bởi một camera an ninh bên trong một công trường vẫn đang trong quá trình thi công. Xem nhé. Khi đó đã hơn 3 giờ sáng, đột ngột xuất hiện một thứ kỳ lạ trắng đục di chuyển rất nhanh và cũng đã biến mất ngay sau đó. Nói đúng hơn, thứ ma quái đó đã tan biến vào không khí. Đoạn phim đã thật sự tạo ra những cuộc tranh luận gay gắt trên nền tảng YouTube. Người thì nói do camera bị lỗi, người thì cho rằng đó là một con côn trùng. Nhưng không ai có thể giải thích được vì sao còi báo động lại vang lên thông báo đang có sự xâm nhập khi thứ đó di chuyển vào công trình. Trong số các bạn có ai biết đến một nhóm nhạc Hàn Quốc có tên là The Boys không? Gần đây trên các nền tảng trang mạng xã hội đang chia sẻ mạnh mẽ một đoạn phim vô tình quay lại một hiện tượng quái lạ đã xảy ra với một trong những thành viên của nhóm nhạc The Boys. Xem nha. Do cảnh quay được ghi lại bởi một người dùng Facebook nên góc quay sẽ cho bạn một góc nhìn rõ ràng hơn. Sau khi biểu diễn xong, Hyunji, một thành viên trong nhóm, đang đứng phát biểu trên sân khấu thì không biết từ đâu một bàn tay ma quái xuất hiện và nó đang khoác vào vai anh ta. Không lâu sau đó nó biến mất. Vì cảnh quay ghi lại bàn tay quái dị quá rõ ràng nên không thể giải thích đang có một người đứng cạnh Hyunji và kề vai anh ta. Nếu bạn nhìn kỹ thì bạn sẽ nhận ra một sự thật ghê rợn. Đó là chỉ có duy nhất bàn tay ma quái đó được nhìn thấy. Ngoài ra tuyệt nhiên không thể tìm thấy được bộ phận khác từ phía sau Hyunji. Vậy bàn tay đó là của ai? Vì sao lại xuất hiện một lúc và biến mất một cách ma quái như thế? Andrew Smith đến từ trang TikTok Smithdoren. Có một sở thích là tìm đến những đường hầm hoặc hang động bị bỏ hoang để khám phá. Và trong một chuyến đi của mình, Andrew đã tìm thấy một đường hầm khai thác đã bị bỏ hoang từ lâu. Quá phấn khởi, Andrew lập tức tiến vào và bắt đầu khám phá những ngóc ngách tăm tối bên trong. Nhưng có lẽ lần khám phá này đã khiến cho Andrew ám ảnh suốt đời.
Khi đó Andrew đã thật sự biết cảm giác sợ hãi khi một mình ở trong những đường hầm tăm tối là như thế nào. Anh ta bắt đầu nghe thấy những tiếng la hét và tiếng chân của một ai đó đang chạy. Và có cả những tiếng nói thì thào của ai đó đang nói rằng "We don't know who did this." Andrew nói rằng anh đã lấy hết sự can đảm để đi sâu hơn vào những đường hầm để cố tìm ra manh mối của những giọng nói thì thầm kia. Nhưng rõ ràng lúc bấy giờ chỉ có một mình anh ở trong đường hầm mà thôi. Vậy tiếng la hét này, tiếng chân chạy này, và cả những giọng nói ma mị này là của ai? Chúng phát ra từ đâu? Đó là những câu hỏi mà Andrew và cả những người xem đã đặt ra, nhưng cho đến nay vẫn chưa có câu trả lời.